Quốc hành trình tít tắc khi cô gái tròn bì so che mắt con quả bin không lò. Còn quả gió âu đuốc luốc chín trong trích nòi lon tỏa mùi thơm phác. Cô khéo léo làm thêm nước ếch sấu ti cá chua và dàn nhung trích bánh mì đết. Bùa tỏi ngon lành kết thắc, hai ngu đàm thu dàn xem live video trên laptop. Sang hôm sau, anh chàng hào hắc giòn nhung còn do mảnh dê tiếp tắc ra khỏi. Trích cả tâm mên lút em ai trên mắt bin xanh, cô gái ngồi tàn hium đang giò. Họ tiến về phía mắt hòn giao hoang sờ vôi gian san họ bao quanh tát đếp. Cô kẻo trích xôm cao su lên bài cắt chàng bin mang dê bắt rau khám phá. Ngay ở vùng nước can, anh ra gát đốt mắt chú cả nhỏ nhỏ tài cao khéo leo. Niềm vui nhàn lên khi anh luôn đuốc võ ác anh vù chảy nàng trên cát. Cô gái cùng may mắn đắt đuốc mắt trích võ ác anh vù hoàn hảo đất vào bò. Không chi vay, anh còn tìm thấy quả cầu phảo thủy tinh có tủ ngủ dàn nắt bàn. Dí sau vào bài co, anh cô làn theo rau tràn là quả rùa hay cả sau dê lại. Rồi ra hoang, than hò lút tòi mắt khu vắc dùng nờ gớp màn giảm giáp. Tại dây, anh tụ hào khoe còn cả khe lắp lành vua cao đuốc tù trên xuồng. Họ tít tắc gì bò đắc theo bài giản khó can dè tìm kiếm thêm nhung đủ thủ sáu. Cô gái mìm cô giang rõ khi càm trên tay trên lòi phạm võ ác tát đếp. Anh chàng quyết dinh thu tài san ca bằng mũi lào gò theo các nguyên thủy. Dù rất tập trung, mũi lao phòng xôm nuốc van chuốt qua mắc tiều trong gàng tác. Chân sang bái bùn, cô gái dùng mắt soi quắc nhỏ khéo leo cầu hàng. Sukin nhan đuốc rèn đắp khi có loi len đuốc mắt còn tòm tít an mình sau đủ họ cát. Anh chàng cùng phát hiện mắt lắp vỏ lắt sắc quả loài tòm tít không lo. Duki đu say ra khi họ bắt gắp mắt con tòm tít màu vàng quý hiếm. Anh không giao nói su kinh găng chốc sinh VAT lòng lành đắc giao này. Còn tòm tít lút nhanh chén mắt nuốt can chốc khi làn tròn vào hang. Tàn hi làn nuốt mắt, hai ngung vui về tè nuốt rùa giòn bên bò bin trong VAT. Cho lại than lon, anh quay cuôm vôi can câu và kèo lên mắt con cà thù không lò. Cô gái nhanh trong thà nhung lất cả mong dê làm bon goi xê vít tùa rồi. Trích catamen tha nèo yên bình tại mắt vùng vình có màu nuốt ềnh gắc bịt. Trên bài cát, con nầu mòn tòm tít sắt cà chua thòm lung trên chảo lon. Họ cùng nhau thơ thắc bùa toi làng bàn bên nòi bi giàng soi sùng sáp. Sang hôm sau, cô hào hắc nát đuốc cả mắt nam võ ác cầu gì chẳng mút. Cô tua qua lại trích xùm mây dê xong tiền ra vùng đuốc sau hòn. Bên đua mắt nuốc, gian cả hồng bồi lôi thanh binh quanh gian san họ rắc do. Anh dùng trích cùng đắc bít san ca nhung mùi tên lại bắt nụ quốc len. Sau đất lan, họ vây tay chào tam bít hòn rào dề chân rèn diềm đèo mòi. Dễ nói, có lắp tắt nầu mòn sắp bi do nóng hoi trên ngòn lùa ra ngoài. Bùa an gian di vòi sắp và bánh mì ép chào mang lại cảm gãi rát bình yên. Sang hôm sau, cô mắc do làn và nhảy thang xùm rồng đuốc sau tham. Cô bòi luôn rùa hàng gian ca gian dù màu sắc trong khung canh kỳ ảo. Đua dây bin, họ phát hiện kiồn dây cấp roi bù qua mắt bù giảm tàu ngày xưa. Bắt ngò, mắt vòng xuể không lò quả gian cả nhộng hình ra chuốc mắt ho. Hàng ngàn con cả anh bắc kiồn lại thành mắt còn lắc ngoan mắc đùa dài đùa. Anh chàng cam sung san ca và ban chung mắt còn cả hoàng rể mồm dài. Lên bò, anh can than phi lệ phàn tít tùa ngon nát qua con cả lon. Cô gái tạm ướp nhung lất ca bàng bắt ca di dẹ tròn bi cho mòn trên giòn. Cho lại vùng nước sau, anh nàng hát xùm tao nên nhung vết sang hờn ảo. Mũi lao qua anh mắt là nùa hà gác thành công chu cả mù giò bèo ngày. Ra ca trên giòn cùng khoai tay đuốc bay bìn hấp gian trong khoang thản ám cung. Sang xóm, họ vòi vàng cham thêm niên lu cho trích xùm dề ra khỏi xa. Đua là nước xanh tham, nòng sung san cả lại nhàm vào mắt con cả ngu giàng cho. Tuy nhiên, con cả qua khoe giả kèo tút cả phào va lào dí mất giàng. Soi dây quắc lào vắt di đùa dây bin kin ho không kíp cho tay. Hai ngùa ngồi trên xôm vòi giỏi chắt tích đùa sáu dê xong mắt còn môi lon. Không bỏ quắc, ho chân sang thả môi ra lút đắc theo mắt nước phía sau thân. Cô gái ôm theo quả tà nhỏ, san sang lan tu do xùm khám phá gian san hồ mỏi. Trích thân lon cham dài tiền rên ra qua mắt gian san ho hình vòng cùng sảnh bích. Trên bắc lùa, cô rắc thêm chất giả sáu lên nhùng min cá trên đồng hòi. Cô tua qua lại xùm quay lại than lon sau mắt vòng khảo sát quanh rào. Anh chàng tít tắc kim nhan cam sung san cả bòi đắc theo nhung gian san ho.
Là nước trong về ATG lò do tung cung sàn họ tát đếp bèn đu ở bùi xua ông. Bú chu, họ ngồi trên bùi than ngam nhìn anh hoang hòn dò rắc bùm xua ông. Nụ của hành phắc giang ngồi trên môi có khi đót thù gian trên bài cắt min. Tu trên cào, họ nhìn thấy nhung vết rùa bò chàng chít các bài bin. Cành tôm rùa mê can than dê tung quả trung xua mò cắt rát xù sắt dòng. Cô gái thắc thau gem, xây xua ngam nhìn khoanh các kỳ đu quả tù niên. Sang ra, cô lại hòa mình vào dòng đốt mắt lành bền gian san họ rắc giò. Anh chàng nhảy xôm bin, bắt rau mắt ngay mòi dày nặng luôn. Bầu trôi trên rào dấp bồng hàng ngàn con chim nhàn giang chào luôn. Tuy nhiên, họ exotisa khi thay níu sắc rùa mắc kết trên nhung bom ra lòm chom. Mắt chú rùa toi nở gửi bị lắt ngua, không thể cho về dài đùm bao là. Cả hai xua tàn nòi bu bang các ngam minh quanh trích màn thần yên anh. Cô gái ngồi lang lê bên qua so, tan hiùng chất giò chú thôi quả khoang thà ân. Vai chú ca heo tinh gịt bòi lút qua đùa là nước xanh tham chốc mùi thà ân. Họ tít tắc lai xôm tiên về mắt hòn rào có nhung ngon giỏi có sành gát. Tài dày, họ phát hiện mắt bài võ ác có giò thò gian xua dê lại quanh các rùa. Anh còn nát đốt mắt trích ra kim loài gì xếp bị an nam trong trò chen ra. Dê cô không bị yêu ti chan, anh công cô báng qua bài can dê lên chiếc xùm đàn. Trên bò bin, mắt trích thần nhom cũng dòng có cụ kỳ ra nam bò hoàng tủ lau. Còn lại chiếc xùm lút qua nhung con sông nhỏ, roi xa hòn rào hoàng vàng. Mắt bùa tôi làng bàn đua anh rèn dòm kiếp lại ngày dài khám phá. Sang hôm sau, có hào hắc chay xùm bin tàn hiôm là nước mắt du à. Anh chỉ tay về phía nhung biết gen kỳ là in hàn chèn nền sàn ho can. Anh lan xôm tàn nói dây quan sát kỳ hòn nhung van chua giò là gì. Mũi lao qua anh lai hiôm về phía bay cả lút quả chốc mát. Lần này, anh mang về đốt mắt con cá cầu vòng nhỏ nhàn lấp lành. Đùa mắt bin bảo là, hành trình sàn bắt qua anh lại tít tắc không ngùng nghi. Mắt chú cả xanh nghiêng gắc bin nhanh trong bì hà gắc bòi mũi lao chuẩn xác. Không dùng lai o do, anh tóm gòn thêm mắt con cá mù giò rắc tát đếp. Lên thân, anh thoàn thốt phi lệ phàn tít tua roi quả con cá mù. Trích can cầu bôm lôi nhàn nhà trên mắt bin, roi vàn may lúc tràng vàng. Cổ kheo liệu thai nhỏ khoai lang dê choàn bị bua tỏi cho cả hai. Họ dùng bùa ngon lành trong khi mắt troi do oi gian làn xôm đùng tràn troi. Bắt ngò, can cầu gắt mảnh, lôi lên mắt con cá chắp vàng chảnh không lò. Bít dây là loài cá quy, anh can than gò luồng câu và tha nó về lại bin ca. Cô gái tua cô đủ kin phơ lạc am khi than lút đắc theo dàn san ho. Đua nuốc, anh găng niên khi thấy rất nìu rùa xanh bòi lòi tìm nòi làm to. Hình ảnh phơ lạc am cho thấy nhung biết gen thang tấp hàn sau trên dàn san ho. Do trình là nhung hòn ra gian dòi ra tú mắt vu giảm tao gò vào thẻ kỳ chuốc. Anh trang choan bi giò lan, hào hắc nhây xuống khám phá tan tin lịp su đủ ở dây bin. Lặn xuống làn nước trong vắt, anh phát hiện tảng đá lớn từng là mảnh vỡ của con tàu đắm. Rà soát kỹ lưỡng bằng máy dò kim loại, anh bất ngờ tìm thấy một thanh sắt dài lấp dưới cát. Trên đường đi, họ vô tình bắt gặp con cá cờ thong thả lướt qua dạn san hô tuyệt đẹp. Ngay sau đó, chiếc thuyền buồm tiếp tục rẽ sóng đưa cả nhóm đến điểm thả mồi câu lý tưởng. Vừa thả mồi xuống, họ đã thấy hàng trăm con cá nục bơi lượn tạo thành một bầy khổng lồ. Nào ngờ mồi già vừa thả xuống đã bị một con cá mập hung hăng lao đến giỏng ngó. Thấy con cá mập liên tục lượn lờ cắn thử mồi già, anh đành ngậm ngùi thu dây đổi điểm câu. Chiếc thuyền neo lại vùng nước trong vắt, tạo điều kiện hoàn hảo để họ bắt đầu chuyến lặn bắn cá. Vừa xuống nước, anh đã giật mình khi thấy hàng tá cá mập đang lượn lờ ngay sát chiếc xuồng nhỏ. Bỏ qua bầy cá mập, anh thả thiết bị phản quang và thành công thu hút một đàn cá nục lớn. Tiếp tục bơi dọc dạn san hô, anh cẩn thận lùng sục săn tìm những con cá dạn kích thước lớn. Vì con mồi nấp quá sâu trong bụi san hô, anh đành khóa chốt an toàn để không làm hỏng dạn. Chuyển sang chiến thuật rình dưới đáy cát, anh tóm gọn một con cá cháp vây vàng béo tốt. Chuyển sang buông cần trên xuồng, họ muốn thử thách sức kéo với những loại cá dạn mạnh mẽ hơn. Ngay sau đó, anh kéo lên một con cá hồng đế to lớn mang lớp vảy đỏ rực tuyệt đẹp. Cô bạn gái cũng phải gồng hết sức mới có thể kéo con cá dạn mạnh mẽ lên thuyền. Bữa tối hoàng hôn khép lại bằng món cá chiên cùng khoai tây nướng thơm lừng trên bong thuyền. Sáng hôm sau, lặn xuống dạn san hô, anh nhanh chóng đưa một con cá lớn vào tầm ngắm. Cú bắn chuẩn xác giúp anh dễ dàng tóm gọn con cá mũ đỏ khổng lồ mang lên xuồng. Chiếc xuồng lướt nhanh qua vùng nước nông để tìm kiếm điểm buông cần lý tưởng mới.
Chỉ vừa buông cần, anh đã kéo lên một con cá mú kích thước khủng hơn lúc sáng. Cùng với chiến lợi phẩm khổng lồ, họ nổ máy lái xuồng lướt đi trên mặt biển êm đềm. Đang chạy, cô gái vội mang chân vịt nhảy xuống biển khi phát hiện ra sinh vật thú vị. Đó là một con cá mập báo cực hiếm đang thong thả nằm ngủ dưới đáy cát phẳng lặng. Gặp được sinh vật hiền lành này khiến cô gái nở nụ cười rạng rỡ trèo lên xuồng. Chưa hết, Flacam còn tình cờ bắt chọn khoảnh khắc bầy cá heo tung tăng lướt sóng ngang qua. Ở lần buông cần cuối, mồi già lại bị một con cá mập đuổi cắn đầy hung hăng. Cất cần câu đi, anh quyết định lặn thẳng vào giữa của cầu cá nục đang cuộn xoáy. Ngay dưới vòng xoáy cá khổng lồ là bầy cá mập dạn lượn lờ kiên nhẫn chờ cơ hội. Được bơi cùng hàng ngàn sinh vật hoang dã khiến cả hai cảm thấy vô cùng phấn khích. Khép lại hành trình, họ thong thả nổ máy lướt trên mặt biển phẳng lặng quay về nghỉ ngơi. Ngày cuối cùng của hành trình bắt đầu rạng rỡ trên chiếc thuyền lướt giữa đại dương. Nạp đầy năng lượng với chiếc bờ ghê cá thơm phức, họ hăng hái kéo buồm đón gió. Dù bắt gặp bóng dáng những chiếc thuyền câu trộm đáng ngờ, chuyến đi vẫn tiếp diễn. Quyết không để nỗi lo làm bận tâm, cặp đôi tự tin lái xuồng ra dạn san hô. Ôm theo cây súng lao quen thuộc, anh háo hức tiến về phía bãi săn quen thuộc. Xa xa mây đen vần vũ đe dọa, nhưng khao khát chinh phục biển cả vẫn rực cháy. Mục tiêu lớn nhất hôm nay chính là săn lùng bằng được con cá hồng Moji danh mãnh. Vừa lao mình xuống, một thế giới hải dương rực rỡ và choáng ngợp lập tức hiện ra. Chào đón anh đầu tiên là một cô rùa xanh hiền lành đang thong dong bơi lội. Ngước nhìn lên mặt nước trong vắt, đàn cá nhỏ bơi lượn khiến anh không khỏi vẫy chào. Một con cá mập dạn lượn lờ đe dọa, nhưng cô nàng vẫn can đảm ngụp lặn tìm kiếm. Ẩn mình dưới đáy sâu, mũi lao sắc bén đã khóa chặt một bầy cá đang lướt qua. Dưới khe đá hẹp sát bên cạnh, một con cá trình mô dê cuộn mình giấu đi vẻ nguy hiểm. Tạm bỏ qua kẻ săn mồi ẩn nấp, anh kiên nhẫn bơi theo đám cá đang mải kiếm ăn. Ngụp lên mặt nước để lấy hơi, anh hào hứng chia sẻ về vô số mục tiêu bên dưới. Lấy lại bình tĩnh, anh tiếp tục lặn sâu và dứt khoát bóp cò lao vào đám cá lớn. Chạm mặt mục tiêu chính là cá hồng Moji, nhưng sự do dự khiến nó kịp tẩu thoát. Khá thất vọng vì lỡ nhịp, cặp đôi nổi lên bàn bạc lại phương án tác chiến tiếp theo. Lần này đến lượt cô lặn xuống, khéo léo bơi dọc theo những dạn san hô trải dài. Bất thình lình, một con cá khế vây xanh tuyệt đẹp xuất hiện lọt thẳng vào tầm ngắm. Dù ráo riết bơi theo và chĩa thẳng súng, con cá danh mãnh vẫn giữ khoảng cách quá tốt. Chuyển sang mục tiêu khác, một con cá khế khổng lồ bơi lướt qua mang theo đầy hy vọng. Thế nhưng thân hình đồ sộ kia lại di chuyển quá nhanh, dễ dàng thoát khỏi mũi lao nhọn. Biết săn cá lớn không dễ, anh đành bất lực nhìn bọn cá mập tự do lượn lờ qua lại. Quyết không về tay không, một cú bắn chớp nhoáng được tung ra giữa bầy cá bơi hối hả. Đáng tiếc thay, mũi lao xé nước trượt mục tiêu để lại cho anh sự trống rỗng tràn trề. Thay đổi chiến thuật, chiếc xuồng nổ máy rẽ sóng tiến về một vùng nước nông màu ngọc bích. Vẻ mặt đầy tự tin cho thấy anh đã chuẩn bị sẵn sàng cho một phương án tiếp cận mới. Bỏ cây súng lao sang một bên, anh quyết định dùng cần câu quăng mồi giả xuống biển sâu. Ngay lập tức, cuộn dây cước rít lên điên cuồng báo hiệu một sinh vật háu đói đã cắn câu. Trải qua màn giằng co căng thẳng, thứ bị kéo lên lại là một con cá chém đỏ cấm bắt. Dù hơi thất vọng, anh đành gỡ lưỡi thả nó đi rồi tiếp tục dạo quanh khu vực dạn san hô. Từ trên xuồng nhìn xuống, cảnh tượng đáy biển lộ rõ từng mảng san hô và đàn cá sặc sỡ. Phát hiện một vệt đen khả nghi bơi qua, mồi câu nhanh chóng được vung ra đầy chuẩn xác. Lần này sức kéo nặng nề đến mức anh phải gồng mình siết chặt sợi dây cước trên tay. Để đảm bảo chắc chắn, cặp đôi vội vã thả neo xuồng chuẩn bị lặn xuống xem xét tình hình. Đáy biển tĩnh lặng lại mở ra, khẩu súng lao đã nạp căng dây thun sẵn sàng khai hỏa. Ngụp lên nghỉ ngơi một nhịp, bầu trời hoàng hôn sắc hồng tuyệt đẹp làm dịu bớt sự căng thẳng. Tiếp tục lặn sát xuống dạn đá ngầm, anh rón rén tiếp cận một con cá vây vàng sặc sỡ. Dù đã lách mình rất khéo, nhưng sự cảnh giác cao độ vẫn giúp con mồi bơi vụt mất. Bỏ cuộc với súng lao, anh lại leo lên xuồng tung ra một cú ném mồi quyết định cuối ngày. Mặt nước bỗng vỡ vụn khi một sinh vật khổng lồ đớp trúng lưỡi câu và giãy giụa điên cuồng. Trận chiến khốc liệt đến mức anh phải tì chặt cần câu vào người để không bị kéo tụt xuống. Con thủy quái dùng chút sức tàn cuộn trào dưới nước sâu, báo hiệu đây là một đối thủ đáng gờm. Khi bóng dáng đó lộ diện rõ ràng, anh hoàn toàn sững sờ trước con bàng chài vân sóng khổng lồ. Mặc kệ sự mệt nhoài, anh vội vã nâng bế sinh vật hiếm có này lên để ghi lại khoảnh khắc. Mang trên mình màu sắc tuyệt đẹp, nó thực sự là một viên ngọc quý của cả vùng san hô này. Hiểu rõ sự quý hiếm của nó, anh cẩn thận và nhẹ nhàng gỡ chiếc lưỡi câu ra khỏi miệng cá. Vẫy đuôi nhẹ nhàng, chú cá lặn mất tăm để lại sự phấn khích tột độ cho cả hai người.
Trở về chiếc tàu Catamaran, cô nàng bắt đầu pha chế một gói bột màu xanh quen thuộc. Đây là nguồn dinh dưỡng thần kỳ giúp họ đủ thể lực bơi lặn cùng đàn cá quanh chiếc mỏ neo. Cuộc sống lênh đênh đôi khi rất cần những phút giây đọc sách tĩnh lặng để xoa dịu tâm trí. Nhờ chuẩn bị kỹ, cả hai luôn giữ phong độ cao nhất trước mọi thử thách khắc nghiệt. Tay không bắt những con qua bùn khổng lồ trong rừng ngập mặn cũng chẳng thể làm họ sợ hãi. Sức bền phi thường chính là chìa khóa duy nhất giúp cặp đôi trụ vững suốt hàng tháng trời trên biển. Tạm biệt bãi cát, chiếc xuồng lại rẽ nước lao đi khám phá một vùng rạn san hô hoang sơ khác. Cảnh tượng sát mép vách đá ngầm hun hút báo hiệu một điểm trú ẩn hoàn hảo của lũ cá lớn. Chẳng cần do dự, anh lập tức nín thở lặn một mạch xuống vùng nước xanh thẳm đầy vẻ bí ẩn. Một bầy cá khế vây xanh lập tức lọt vào tầm ngắm sắc lẹm của cây súng lao trên tay. Đảo mắt sang ngang, anh phát hiện một con cá mú hoa đang ranh mãnh nép mình trong hang đá. Đột nhiên, một bóng cá thu xé nước lao vụt qua với tốc độ kinh hồn như một mũi tên. Bỏ qua bầy cá mập tranh lững thững tuần tra bên dưới, anh lặng lẽ đánh giá các mục tiêu. Bơi dọc theo triền đá, anh cẩn thận thăm dò từng ngóc ngách để tìm kẻ ẩn nấp. Núp dưới bóng râm của tảng san hô lớn, anh kiên nhẫn chờ một cơ hội thực sự hoàn hảo. Từng cử động nhỏ được tính toán kỹ để không làm kinh động bầy cá ngay sát bên. Nhận diện được mục tiêu trong bóng tối, mũi lao dứt khoát phóng ra găm chặt lấy con mồi xấu số. Phủi bay đám cát mù mịt, anh dùng hết sức bình sinh kéo sợi cáp đưa con cá lên mặt nước. Không giấu nổi vẻ tự hào, anh giơ cao con cá hồng màu di tươi rói, khép lại buổi săn thành công. Khung cảnh chiều tà bình yên buông xuống bến đỗ quen thuộc, xua tan mọi mỏi mệt trong ngày. Bước lên bong thuyền, những miếng thịt cá trắng ngần lập tức được anh lóc ra một cách điệu nghệ. Phi lê tẩm bột được thả vào chảo dầu sôi, tỏa ra một mùi hương đầy quyến rũ. Song song đó, vỏ bánh mì mềm xốp cũng được phết bơ chuẩn bị sẵn sàng cho món ngon. Từng miếng cá giòn rụm kẹp cùng nước sốt làm nên chiếc bờ ghế cá tuyệt hảo ngay giữa biển khơi. Cắn một miếng ngập răng, anh nhắm mắt tận hưởng phần thưởng xứng đáng nhất sau một ngày lao lực. Hương vị tuyệt diệu này khiến họ quên đi thực tại khó khăn khi ngày mai phải nhổ neo rời đi. Sáng hôm sau, bản đồ thời tiết cho thấy gió vẫn bặt tăm khiến cả hai bắt đầu hơi lo lắng. Dẫu vậy, sự tiếc nuối vẫn thôi thúc họ trèo lên xuồng đi câu thử vận may lần cuối. Lần này, cô nàng là người ra tay và lập tức bị một sinh vật dưới nước ghì mạnh cần câu. Dù vất vả chống đỡ, cô vẫn kiên cường siết chặt cước, quyết không để con mồi tẩu thoát. Bọt nước sủi trắng xóa khi con cá khổng lồ ngoi lên mặt nước, vùng vẫy vô cùng tuyệt vọng. Bằng tất cả sự khéo léo, cô nàng dần thu hẹp khoảng cách và nhấc bổng chiến lợi phẩm lên thuyền. Một con cá khế to bản hiện ra, khiến cô cười nắc nẻ vì thành tích quá đỗi ấn tượng. Sau cái đập tay ăn mừng, họ quyết định trả sinh vật lộng lẫy này về biển tự do. Không chịu thua kém vợ, anh chàng vội vàng tung cần câu hướng đến điểm nước giao nhau đầy hứa hẹn. Dường như lũ cá dưới đó vẫn chưa qua cơn say mồi, ngay lập tức tranh nhau cắn câu liên hồi. Lực kéo dồn dập khiến anh phải nhích ra tận rìa mũi xuồng để giữ thăng bằng khỏi ngã. Khi liếc nhìn xuống, một bầy cá mập khát máu đang điên cuồng lao đến đớp những mồi câu thừa thãi. Nhận thấy tình hình dần vượt tầm kiểm soát, họ nhanh chóng đổ máy xuồng chạy thoát khỏi vùng lộn xộn. Khát khao phiêu lưu lại thôi thúc họ lặn xuống khám phá thêm một mảng san hô sặc sỡ khác. Cảnh sắc rực rỡ lướt qua, khẩu súng lao trên tay anh luôn trong trạng thái ngắm bắn dứt khoát. Giữa khoảng không tĩnh mịch, một con cá mập lững thững bơi qua nền cát trắng thu hút sự chú ý. Dù cố nán lại thăm dò, mục tiêu mong muốn vẫn lách đi mất bỏ lại một đám cát mù mịt. Chuyến đi săn kết thúc trong tiếc nuối, họ đành ngậm ngùi trèo lên con tàu lớn để nghỉ ngơi. Mỏ neo cồng kềnh từ từ được kéo lên, đánh dấu giây phút phải chia tay vùng biển xinh đẹp này. Cập nhật lại lộ trình, anh chỉ biết hy vọng có một cơn gió thuận lợi đẩy thuyền đi nhanh hơn. Giữa trưa những miếng cá tươi cuối cùng được mang ra chế biến để tiếp sức cho chuyến về. Bầu không khí ngột ngạt bên trong buồng lái khiến anh chảy túa mồ hôi và mệt mỏi rã rời. May mắn thay, món gỏi cá sống mát lạnh ướp chanh chua đã cứu rỗi cái nóng rát da rát thịt. Nhai miếng bánh quy giòn tan, nét mặt anh đăm chiêu nhìn về phía đường chân trời xa xăm tĩnh lặng. Nhiên liệu sắp cạn mà gió vẫn im lìm, chuyến về đất liền của thực là một thử thách lớn. Tính toán lại hành trình, anh hy vọng sẽ có một cơn gió thuận lợi để sớm trở về. Vừa lúc bình minh ló dạng trên biển, họ nhanh chóng kéo buồm đón gió đẩy thuyền đi tiếp. Bước vào buồng lái ngột ngạt, anh tập trung cao độ điều khiển con tàu vượt qua con sóng. Tranh thủ lúc cầm lái, anh lo lắng kể về thử thách khi nhiên liệu vơi dần mà gió lặng. Bất ngờ một cơn bão ập đến vây kín bầu trời, buộc con thuyền phải khẩn trương kéo lên xuồng. May mắn thay, người cha dạn dày kinh nghiệm đã có mặt để cùng anh trèo chống qua dòng bão. Khi biển êm trở lại, họ dừng chân và vui vẻ khoe chiến lợi phẩm là con cá thù lớn. Lên bờ khám phá hòn đảo hoang, họ vô tình bắt gặp cảnh rùa biển đang hì hục đẻ trứng. Ngay sát mép nước là bầy cá sấu lầm lì nằm canh chừng khiến ai nấy đều phải dè dặt.
Sáng hôm sau, cảnh tượng diệu kỳ hiện ra khi một đàn cá voi hòa têu lượn lờ sát mạn. Liền vội vã buông cần câu, anh ngay lập tức cảm nhận sức kéo cuộn trào vô cùng mạnh mẽ. Nụ cười rạng rỡ hiện rõ trên môi khi anh nhận ra mình vừa mắc câu một con thủy quái. Rằng có quyết liệt không ngừng, buộc người cha phải trực tiếp ra tay gồng mình dốc sức kéo dây. Sự kiên nhẫn đã được đền đáp xứng đáng khi sinh vật khổng lồ cuối cùng cũng chịu ngoi lên. Vất vả xoay sở một hồi lâu, hai cha con mới có thể khống chế và kéo nó lên xuồng. Niềm vui chiến thắng vỡ òa khi người cha tự hào nâng bổng kỷ lục đáng nhớ nhất chuyến đi. Dẫu vậy, họ vẫn trân trọng sự sống và quyết định tung con cá tuyệt đẹp ấy về lại đại dương. Vừa ăn mừng xong, bóng dáng cá sấu tuần tra bãi biển lại nhắc nhở họ không được lơ là. Không khí bỗng trùng xuống khi họ phát hiện những chiếc thuyền lạ lần khuất sâu trong rừng ngập mặn. Hóa ra đám người lạ mặt trên con tàu sập sệ này là những kẻ đánh bắt cá trái phép. Chúng ngang nhiên quăng lưới giữa ban ngày, tàn phá nghiêm trọng nguồn lợi thủy sản của cả vùng biển. Hàng loạt tấm lưới rách bị vứt bỏ vướng víu khắp rễ cây khiến cảnh quan trông vô cùng xót xa. Bất lực trước thảm cảnh đó, họ đành ngậm ngùi lái xuồng lách sâu hơn vào những con lạch hẻo lánh. Lẩn khuất trong đám cỏ khô, một con cá sấu ngụy trang hoàn hảo đang lẳng lặng quan sát họ. Băng qua bãi đá cạn cằn cỗi, họ bất ngờ phát hiện một dòng thác nhỏ êm đềm ẩn mình. Quá đỗi ngỡ ngàng, anh không giấu được sự phấn khích khi tìm thấy chốn thần tiên tĩnh lặng này. Nhìn từ trên cao, dải rừng hoang sơ bao la như giang tay ôm trọn lấy dòng suối hiền hòa. Dưới làn nước trong vắt, vô số bầy cá bơi lội tung tăng tạo nên một khung cảnh bình yên. Thế nhưng, khi hoàng hôn vừa tắt, tâm trí họ lại chịu nặng âu lo vì tin tức siêu bão. Hành trình mưu sinh khám phá vùng biển hoang sơ chính thức bắt đầu với vô vàn trải nghiệm thú vị. Tự tay lội bùn bắt qua hai câu tôm tít, họ luôn tìm thấy niềm vui mưu sinh ngoài thiên nhiên. Những món hải sản tươi rói luôn sẵn sàng tiếp sức cho họ sau những giờ bơi lội thỏa thích. Chiếc thuyền buồm nhỏ gọn nhưng tiện nghi chính là ngôi nhà di động đồng hành cùng cặp đôi. Mục tiêu lớn nhất của họ là vượt qua đại dương để tiến thẳng lên khu vực mũi phía Bắc. Để chuẩn bị cho chuyến đi dài, công đoạn hạ thủy con thuyền được thực hiện vô cùng cẩn thận. Ngay khi thuyền vừa chạm nước, niềm phấn khích trào dâng báo hiệu một khởi đầu vô cùng suôn sẻ. Cảm giác tự do giữa biển khơi khiến cả hai tận hưởng trọn vẹn những phút giây thư giãn tuyệt vời. Bữa tối đầu tiên trôi qua êm đềm với món thịt nướng và tôm áp chảo trong khoang thuyền ấm cúng. Sáng hôm sau, anh chàng lập tức thử tải sát cá của mình ngay khi thuyền đang lướt trên sóng. Một hòn đảo hoang sơ tuyệt đẹp dần hiện ra phía xa như vẫy gọi những bước chân khám phá. Vừa buông neo an toàn, họ liền nghiên cứu kỹ bản đồ để lên kế hoạch thám hiểm vùng đất mới. Men theo bãi cát, khu rừng ngập mặn rậm rạp lập tức lọt vào tầm ngắm để săn bắt qua bùn. Anh không ngại lội xuống dòng nước đục, cẩn thận dùng gậy thọc sâu vào từng hốc rễ chằng chịt. Sự kiên nhẫn đã giúp anh tóm gọn một con quạ khổng lồ đang cố lẩn trốn dưới lớp bùn lầy. Chưa dừng lại ở đó, cả hai tiếp tục lùng sục và thu hoạch thêm vài chiến lợi phẩm giá trị. Nhưng con quạ vĩ đại mang cặp càng đen xì vẫn là thành của đáng tự hào nhất trong ngày. Trở về thuyền với tâm trạng hân hoan, cô gái nhanh chóng dạo bước tận hưởng chút nắng ấm thanh bình. Những con quạ to khỏe nhanh chóng được làm sạch và mang đi hấp chín để chuẩn bị cho bữa ăn. Để món ăn thêm phần hấp dẫn, cô khéo léo đảo đều thịt qua ngọt lịm cùng nước sốt cà chua. Bữa tối xa hoa giữa biển khơi khép lại một ngày lao động mệt nhọc bằng những tràng cười không ngớt. Sáng sớm hôm sau, đôi bạn tình giấc đón bình minh rực rỡ rồi tiếp tục rong ruổi trên mặt sóng. Những cơn gió lớn đẩy con thuyền lướt đi mạnh mẽ, dũng mãnh vượt qua mọi thử thách của đại dương. Nhờ vậy, họ nhanh chóng tiếp cận được một hòn đảo xa xôi khác và quyết định thả neo nán lại. Cô gái háo hức chuyển sang chiếc xuồng phao nhỏ để tiến sâu vào bờ cát trắng mịn đầy gọi mời. Vừa đặt chân lên dải cát ven bờ, anh đã may mắn câu được một chú cá nhồng háo đói. Dạo bước dọc bờ biển, họ vô tình phát hiện một nửa chiếc vỏ ốc Nautilus tuyệt đẹp bị trôi giạt. Đặc biệt hơn, anh còn tìm thấy một quả cầu thủy tinh nguyên vẹn từng dùng làm phao lưới đánh cá. Phát hiện bất ngờ này khiến hai người tin rằng hòn đảo này vẫn còn cất giấu rất nhiều bí mật. Khi đi sâu vào bụi rậm, dấu chân bí ẩn in trên mặt cát càng làm dấy lên sự tò mò. Rời hòn đảo hoang, họ lại dùng xuồng phao tiến về vùng nước cạn để tìm kiếm thêm nguồn thức ăn. Bằng kinh nghiệm dày dặn, anh nhanh chóng đâm trúng một con cá khế to lớn đang lượn lờ quanh thuyền. Lang thang qua khu rừng khô cằn, anh lại nhặt thêm một chiếc vỏ ốc Nautilus nguyên vẹn đầy giá trị. Cô gái vỡ òa trong niềm vui sướng khi tự tay cầm lấy món quà tuyệt đẹp mà biển cả ban tặng. Lướt xuồng qua vùng nước nông trong vắt, anh tinh mắt phát hiện bóng cá và vung lao đâm tới. Trở về sau chuyến săn ngắn, đôi bạn mang theo tâm trạng thoải mái để bắt đầu nhiệm vụ tiếp theo. Chờ lúc thủy triều rút cạn, cô cẩn thận dùng mồi nhự trêu chọc một sinh vật ẩn mình dưới hang cát. Sự khéo léo của cô đã buộc con tôm tít khổng lồ phải chui ra khỏi nơi trú ẩn an toàn. Chiến lợi phẩm to lớn này khiến cô không ngừng nhún nhảy và tự hào khoe với người bạn đồng hành. Tiếp nối sự thành công, anh chàng cũng áp dụng kỹ năng tương tự và tóm được một cá thể khác.
Điều bất ngờ là con tôm tít này lại khoác trên mình màu vỏ vàng óng vô cùng hiếm gặp. Lớp vỏ mềm mại do đang lột xác biến nó thành một cực phẩm hấp dẫn cho bữa tối sắp tới. Nước lên cũng là lúc hai người tạm gác lại công việc để thỏa sức vẫy vùng dưới làn biển mát. Tận hưởng xong phút giây thư giãn, họ quay lại chiếc thuyền lớn và tiếp tục buông cần thả mồi sâu. Cú giật câu mạnh mẽ đã mang về con cá thu khổng lồ, bổ sung hoàn hảo cho kho dự trữ. Thịt cá tơi rói rói lập tức được thái mỏng, trộn cùng nước chanh để làm thành món gỏi chua ngọt. Sau bữa ăn no nê, họ háo hức tiến lên bãi cát hoang vắng để chạy nhảy xua tan sự gò bó. Tiếp tục chuyến thám hiểm, họ trang bị đồ lặn và nhảy thẳng xuống khu vực rạn san hô sâu thẳm. Dưới làn nước trong vắt, một chú cá bơi lơ đễnh lập tức trở thành mục tiêu của mũi tên sắc nhọn. Đem chiến lợi phẩm lên bờ, đôi bạn thong dong dạo bước thường ngoạn trọn vẹn phong cảnh hoang sơ bình yên. Anh còn tranh thủ leo thoăn thoắt lên ngọn cây cọ cao vút để hái những buồng dừa mọng nước giải khát. Sức sống dồi dào giúp cô dễ dàng kéo mỏ neo lên, chuẩn bị đưa thuyền tiến vào chặng đường mới. Để duy trì thể lực, họ dùng thực phẩm chức năng nhằm nạp nhanh năng lượng sau chuỗi hoạt động mệt nhoài. Nhờ vậy, cô có sức sắn tay vào bếp nấu cơm và chiên cá để chuẩn bị cho bữa ăn chiều. Dù không có bữa ăn thịnh soạn, sản phẩm sức khỏe này vẫn đảm bảo cung cấp đủ dinh dưỡng thiết yếu. Vừa trò chuyện vui vẻ, họ vừa nạp đầy 6 chất để giữ cho tinh thần luôn tỉnh táo và sảng khoái. Sang ngày mới, chiếc xuồng phao tiếp tục rẽ sóng tiến vào vùng nước cạn bao quanh một hòn đảo khác. Dẫu cảnh sắc rất đẹp, dải rác thải dạt bờ vẫn là một nốt trầm buồn giữa thiên nhiên hoang dã. Nhưng trong đống phế liệu đó, họ vẫn may mắn tìm thấy những chiếc vỏ ốc Nautilus tuyệt đẹp nguyên vẹn. Vượt qua bụi rậm gai góc, cô gái được anh đỡ tay cẩn thận bước xuống mỏm đá sát mép nước. Nụ cười rạng rỡ nở trên môi anh khi nhặt được của cầu thủy tinh xanh lục bám đầy rêu phong. Khi nhổ neo, họ xui xẻo phát hiện sợi xích đã kẹt cứng vào rạn san hô ngầm bên dưới. Anh buộc phải lặn xuống gỡ rối, trong khi cô lùi thuyền lại để giảm bớt sức căng của dây xích. Giải quyết xong sự cố, cô bắt tay vào lăn bột những miếng cá phi lê chuẩn bị cho bữa ăn nhẹ. Những lát cá chiên giòn cùng khoai tây cháy xém đã tạo nên một thực đơn giản dị vô cùng đưa miệng. Thuyền lại thả trôi vào rừng ngập mặn để anh chàng trổ tài dùng cung săn bắt thủy hải sản. Lần theo dấu vết mờ ảo, họ len lỏi qua từng hốc cây chằng chịt tìm kiếm mục tiêu ẩn nấp. Mũi tên xe gió lao đi ghim trúng một con quạ khổng lồ, đánh dấu khởi đầu vô cùng hứa hẹn. Con quạ bùn đành khuất phục, ngoan ngoãn nằm gọn trong chiếc rổ chiến lợi phẩm của hai người thợ săn. Đổi mục tiêu sang bầy cá, anh thận trọng giương cung nhắm vào chấm đen lướt qua dưới mặt nước. Dù bị che khuất bởi rễ cây, nhát bắn chuẩn xác vẫn ghim gọn con cá đang bơi lội tung tăng. Tiếng reo hò vang lên phá tan tĩnh mịch khi anh từ từ thu dây kéo chiến lợi phẩm về xuồng. Cô nhanh tay giúp nhấc con cá khế bạc lên mặt nước, khép lại buổi đi săn vô cùng mỹ mãn. Hai người hồ hởi khoe con cá khế béo núc ních, hứa hẹn một bữa ăn tươi ngon đang chờ đợi. Thuyền di chuyển đến vùng san hô hoang sơ khác, nơi ngọn hải đang rì sét chờ trọi đứng giữa biển. Tối đến, khoang thuyền ấm áp ngập tràn mùi thơm lừng của món bánh mì kẹp thịt qua vừa ra lò. Ngày mới đưa họ đến một hòn đảo ngập mặn rộng lớn để săn lùng những mục tiêu khó nhằn hơn. Thả xuồng trôi dọc kênh, anh vung cung nhắm bắn đám cá nhỏ lượn lờ dưới lớp rễ đức chằng chịt. Mũi tên vụt đi cắm phập xuống nước nhưng con cá tinh danh đã nhanh chóng bơi thoát trong gang tấc. Hụt mất con mồi, cả hai cẩn thận lái xuồng ra khỏi luồng rạch hẹp để tìm kiếm cơ hội thuận lợi. Đúng lúc này, bóng cá mập bơi ngang sát mạn xuồng đã làm tăng thêm phần kịch tính cho chuyến đi. Bỏ lại sự tiếc nuối, họ nhổ neo rời đi nấu nồi súp bí đỏ trong không gian chạm vạng rực rỡ. Nồi súp nóng bên lửa chạy bãi biển đã mang lại một cảm giác vô cùng ấm áp và bình yên. Sang ngày tiếp theo, anh khẩn trương chuẩn bị thiết bị lặn và châm nhiên liệu cho xuồng phao ra khơi. Hòa mình vào dòng biển, họ lặn dọc theo rạn san hô nông để bắt đầu chuyến đi săn buổi sáng. Bất ngờ thay, tàn tích đắm tàu nằm lẫn dưới rạn san hô lập tức thu hút sự chú ý của anh. Mang theo phát hiện lý thú, đôi bạn tiếp tục lái xuồng lùng sục vùng biển khơi đầy dẫy sự bất ngờ. Cảnh tượng ngoạn mục xuất hiện khi đàn cá nhồng cuộn lại thành một vòng xoáy khổng lồ dưới biển sâu. Tách khỏi vòng xoáy, anh tĩnh tâm chĩa mũi lao sắt nhọn đâm trúng một chú cá lang thang lơ đễnh. Chiến lợi phẩm béo ngậy hứa hẹn mang lại bữa tiệc thịnh soạn bên dải cát trắng hoang vắng lộng gió biển. Mùi cá trên quyện cùng tiếng chim râm ran làm bãi cát hoang vu như bừng lên sức sống tự nhiên. Ánh hoàng hôn rực rỡ nhẹ nhàng khép lại bữa tối ấm áp của đôi bạn giữa bãi cát hoang vu. Sự cố đứt gãy bất ngờ buộc anh phải đu lên đỉnh cột buồm để chằng buộc lại cho thật an toàn. Vừa xử lý xong bên trên, một rắc rối dưới hầm tàu lại dở chứng bắt anh phải bò vào kiểm tra. Khắc phục xong mọi sự cố, anh hồ hởi mang súng phóng lao đi lặn để kiếm thực phẩm bồi bổ. Còn cá mũ đỏ nổi bật giữa những rạn san hô lập tức lọt vào tầm ngắm sắc lẹm của anh. Đêm đến, đĩa khoai tây nướng cháy xém cùng vài lát cá chiên mang lại một bữa ăn gọn nhẹ ấm áp. Bình minh lên, đôi bạn dũng cảm lặn xuống vùng biển sâu thẳm để săn lùng loài cá ngừ tinh danh. Phát hiện con cá ngừ lướt qua, anh lạnh lùng siết cò ghim chặt mục tiêu vĩ đại dưới biển sâu. Mùi máu loang ra đã kích thích đàn cá mập điên cuồng lao tới hòng cướp đoạt chiến lợi phẩm quý giá.
Bắt đầu ngày mới trên biển, Ferland kéo dây buồm chuẩn bị cho hành trình tiếp theo. Chiếc thuyền catamaran nhẹ nhàng lướt qua dải san hô tuyệt đẹp ngập tràn ánh nắng mặt trời. Đang say sưa ngắm cảnh, Ferland hào hứng chỉ tay về phía mặt biển xa khi thấy điều thú vị. Sau những giờ di chuyển, cô tranh thủ chuẩn bị một bữa ăn nhẹ ngay trên bong thuyền. Trong khi đó, Gác thưởng thức ngon lành chiếc bánh mì kẹp đậm đà hương vị để nạp năng lượng. Ăn xong, anh lao mình xuống dòng nước xanh, lặn giữa đàn cá khổng lồ để bắt đầu đi săn. Với kỹ năng điêu luyện, anh nhanh chóng tóm gọn được một con cá mú biển màu dí cỡ lớn. Trở lại mặt nước, Ferland vui vẻ hò reo đón trở thành của tươi rói mà người yêu mang về. Chiếc thuyền sau đó dần tiến đến gần một cồn cát trắng muốt nổi bật giữa làn nước xanh thẳm. Vừa bước lên bờ, Gác cẩn thận dùng máy ảnh ghi lại cảnh quan hoang sơ của hòn đảo vắng. Khi hoàng hôn buông xuống, cả hai cùng nhau ngồi thưởng thức bữa tối lãng mạn ngay trên bãi cát. Đêm tĩnh lặng, họ may mắn bắt gặp một con rùa khổng lồ đang chậm rãi bò lên bãi cát. Sáng ngày thứ 25, Ferland đeo bộ đồ lặn để tiếp tục thám hiểm thế giới dưới nước. Gác cũng nhảy xuống bơi lội nhẹ nhàng, len lỏi qua những dạn san hô nguyên sơ đầy màu sắc. Ngoi lên khỏi mặt nước, họ thích thú ngắm nhìn đàn chim biển bay lượn dập trời trên cồn cát. Từ góc máy trên cao, một chú rùa khác đang rẽ sóng tiến lên bãi biển ánh hồng rực rỡ. Men theo bờ đá gồ ghề, những sinh vật nhỏ bé bám chặt tạo nên hệ sinh thái đa dạng. Xa xa, hàng ngàn con chim đang tụ tập sinh sôi trên dải đất hoang sơ của hòn đảo nhỏ. Cả hai quay lại thuyền, say sưa chia sẻ với nhau về những khoảnh khắc tuyệt vời vừa trải qua. Bình minh ngày mới bắt đầu bằng một ly cà phê nóng hổi và bữa sáng đơn giản gọn nhẹ. Ferland bỗng tỏ ra cực kỳ phấn khích khi thấy sinh vật biển kỳ thú lướt qua mạn thuyền. Họ vội vàng lao xuống nước và phát hiện bóng dáng một con cá ngừ răng chó bơi ngang qua. Gác lập tức ngắm bắn, mũi lao bay đi với độ chính xác cao hướng thẳng về phía con mồi. Trên xuồng cao su, Ferland đang tất bật sắp xếp thêm ngư cụ để sẵn sàng hỗ trợ cho Gác. Chiếc xuồng nhỏ trôi dạt giữa không gian bao la của mặt đại dương tĩnh lặng không một bóng người. Rất nhanh sau đó, Gác hãnh diện ngoi lên cùng phần đầu cá ngừ khổng lồ đầy tự hào. Hành trình lại đưa họ lướt qua một khe nước sâu chia cắt dạn san hô xanh biếc tuyệt đẹp. Gác cẩn thận kéo cánh buồm để tận dụng sức gió đẩy con thuyền rẽ sóng tiến về phía trước. Tới điểm dừng mới, anh lại mang súng lặn xuống dạn san hô để săn bữa tối cho hai người. Số cá tơi liền được Ferland xào nấu trên chiếc bếp nhỏ bên trong khoang thuyền vô cùng ấm cúng. Góc quay trên cao cho thấy con thuyền bình yên neo đậu giữa vùng nước trông như pha lê tuyệt đẹp. Hoàng hôn buông, Ferland lặng ngắm bầu trời rực đỏ ôm trọn lấy mặt biển khơi mênh mông tĩnh lặng. Đón ngày mới, Gác mang cần ra xuồng thả mồi và rất nhanh chóng câu được một chú cá lớn. Lang thang trên đảo, họ xót xa khi thấy bãi cát ngập ngụa rác rưởi trôi dạt vào bờ. Sau đó, hai người chậm rãi lội nước ra xuồng để đi đến một dạn san hô hoang sơ khác. Lần này, anh lặn xuống để quan sát kỹ hơn cấu trúc san hô đá đổ sộ tĩnh lặng. Đang lặn thì trời đổ mưa mù mịt, anh đành ngoi đầu lên kiểm tra tình hình thời tiết. Trong lúc đó, Ferland đứng trên xuồng sảng khoái dốc thùng nước ngọt tắm tráng cho hết mặn. Trở lại dưới đáy, mũi lao của anh ngắm chuẩn xác vào một chú cá mú hổi đang lơ lửng. Anh nhẹ nhàng bơi luồn qua dạn san hô, ngắm chuẩn và dứt khoát bóp cò hạ gục con mồi. Hai người tự hào khoe chiến lợi phẩm đỏ rực rỡ trước khi mang nó về thuyền lóc thịt. Những thớ thịt trắng ngần được áp chảo, ăn kèm bát cơm nóng hổi tạo nên bữa tối đưa cơm. Gác ngồi thảnh thơi trò chuyện, tận hưởng trọn vẹn nhịp sống êm đềm sau những ngày lênh đênh. Đến ngày 33, chiếc thuyền buồm lại căng gió lao vút đi trên mặt đại dương mênh mông. Dù gặp cơn mưa lớn, Ferland vẫn tươi cười vẫy chào và tận hưởng thời tiết thay đổi bất chợt. Cô vui vẻ đứng trước bong, tận dụng luôn làn nước mưa mát lạnh gội sạch mái tóc bết dính. Mưa tạnh ngớt, Gác thông thả lái chiếc xuồng ra vùng nước cạn bắt đầu hành trình tìm kiếm. Anh nhảy xuống nước với chiếc máy dò kim loại, chậm rãi rà quét quanh dạn san hô hoang vu. Mặc cho sóng biển vỗ nhẹ, anh vẫn mải mê tìm kiếm những đồ vật lẩn khuất dưới đáy. Chưa thu được kết quả, Gác trèo lại lên xuồng và nở nụ cười đầy sảng khoái với bạn gái. Đổi vị trí sâu hơn, những cấu trúc san hô kỳ vĩ lạ mắt nhanh chóng thu hút anh. Anh len lỏi máy dò vào sát những kẽ hẹp tối tăm bên trong lòng khối san hô khổng lồ. Nhưng thu hoạch lớn nhất ngày lại là lúc anh đưa mũi giáo hạ gục con cá hồng khổng lồ. Cuối ngày, hai người tự hào xếp dàn cá mú tươi rói nặng trịch lên bong chụp ảnh kỷ niệm. Sáng hôm sau, Gác háo hức phóng xuồng qua vùng nước cạn ngập san hô hướng về hòn đảo vắng. Vừa nhảy xuống thăm dò dạn đá ven bờ, anh đã bắt gặp một chú cá trình đáng nấp. Cách đó không xa, một chú tôm hùm xui xẻo đã không thể thoát khỏi bàn tay điều luyện. Anh nhanh chóng ngoi lên, đưa tay giơ cao chiến lợi phẩm giáp xác tuyệt đẹp vừa thu được. Về đến xuồng, anh hãnh diện khoe liền hai con tôm hùm khổng lồ bắt được nhờ kỹ năng săn. Sau đó, Ferland ôm thùng nhựa lớn lên bãi cát trắng dọn dẹp cất giữ nguyên liệu tuyệt hảo.
Trở về khoang ngủ, gác hé mở ông cửa sổ thông gió bé siêu ngó nghiêng trước khi nấu nướng. Ngoài bong, hai người hào hứng chuẩn bị món tôm hùm chiên giòn ăn cùng mì tỏi ớt béo ngậy. Đĩa mì vàng ruộm nóng hổi kẹp thịt tôm thơm phức chắc chắn sẽ bù đắp năng lượng cả ngày. Đến ngày 4/11, chiếc thuyền từ từ thả neo nghỉ ngơi trong một vịnh biển êm ả. Sáng hôm sau, Ferland cẩn thận kéo xích neo lên để nhổ sào di chuyển sang địa điểm mới. Cô tự tin đứng ở vị trí bánh lái, hân hoan đón gió biển mát lộng thổi vù vù vào mặt. Cập bến hòn đảo lạ, gác vào rừng khám phá khu di tích vỏ sò cổ xưa của thổ dân. Tại bãi đá ven biển, anh còn tình cờ nhặt được một chiếc bánh xe dòng dọc kim loại rỉ sét. Do dạn nông chưa sỏi đá sắc nhọn, anh phải ẵm cô bạn gái lên mép xuồng để tránh xước. Lên đến bờ, gác hào hứng chỉ tay về phía một hang động nhỏ ẩn mình sâu trong vách núi. Thám hiểm xong, họ trở lại thuyền và bắt tay làm sạch mấy con mực nang trắng muốt tươi rói. Ngày mới bắt đầu với cảnh vách đá ven biển kỳ vĩ dưới cái nắng sớm chói chang gắt gỏng. Neo thuyền lại, hai người cùng nhau nhảy xuống kéo chiếc xuồng xuôi theo dòng nước nông lên bãi cát. Gác tỉ mẩn kiểm tra dụng cụ và dạn đá ngầm phía dưới trước khi quyết định ngụp lặn thám hiểm. Lướt xuồng ra khơi, họ chợt giảm tốc khi phát hiện đàn cá đang tụ tập kiếm ăn phía xa. Kỹ năng sát cá của anh nhanh chóng thu phục một chú cá thu tuyệt đẹp mang vệt sọc vàng. Chuyến lặn vẫn chưa dừng lại khi anh tiếp tục nhắm súng len vào dạn san hô cạn đồng đúc. Nỗ lực đó hoàn toàn xứng đáng khi mũi lao đâm trúng một con cá mú lướt vội vã. Anh hãnh diện bớt chiến lợi phẩm khá to béo lên xuồng trong niềm vui vỡ òa sung sướng. Tối đến, những thớ thịt săn chắc được nướng thơm lừng đem vào tận giường ngủ làm bữa khuya mộc mạc. Sáng sau, chiếc thuyền lại từ từ căng buồm tiến lên trong lúc Ferland khéo léo bẻ vô lăng điều hướng. Nóng lực quá, gác không chần chừ lao thẳng từ mũi thuyền xuống dòng nước xanh mát lạnh giải nhiệt. Dưới đấy, hàng đàn cá bạc lấp lánh thoải mái bơi lội vòng quanh anh như một vũ điệu sinh động. Lên xuồng dạo quanh vùng nước nông, cô lướt qua bãi cát trắng in hình bóng xuồng trôi lững lờ. Ở góc dạn tĩnh mịch, họ bất ngờ tìm thấy mảnh vỡ mỏ neo từ một vụ đắm tàu ngày xưa. Rà soát khối sắt han gì, họ thích thú phát hiện chiếc chìa khóa kim loại kiểu cổ bám rêu. Gác không giấu được sự phấn khích khi thấy một chú cá nhám nhỏ bơi ngang sát mép xuồng. Anh quyết định lặn xuống lần nữa để chiêm ngưỡng kỹ khối mỏ neo nằm phơi mình tĩnh lặng. Bất chấp những con sóng bạc đầu đang vỗ dồn dập, cô vui vẻ giơ tay ra hiệu an toàn. Bữa tối, Ferland bận rộn thái những phần phi lê cá trắng muốt chuẩn bị cho món hầm béo ngậy. Cô tỉ mẩn đêm thêm gia vị rắc điều tay, khuấy cho mùi thơm quyến rũ lan tỏa khắp khoang. Ăn xong, hai người ngồi thư giãn trên bông lộng gió nhâm nhi đồ uống, đợi ánh nắng hoàng hôn tát. Ngay dưới mũi thuyền, một đàn cá heo tinh nghịch tung tăng bơi lượn cắt chéo sóng đầy sức sống. Khung cảnh còn thêm kỳ vĩ khi hàng chục con rùa biển tập trung lượn quanh bãi san hô thưa thớt. Lên thuyền, gác dang rộng hai tay sảng khoái vươn mình, tận hưởng bầu không khí biển lộng gió. Đổi vai, Ferland ngụp lặn vào dạn san hô, tập trung dò tìm bóng dáng những chú cá nấp kỹ. Dưới đáy, Ferland lần qua cụm san hô sừng hiêu, ngắm bắn chuẩn xác một chú cá mũ hồi khổng lồ. Kết quả là gác hãnh diện dơ cao chiến lợi phẩm đỏ rực tuyệt đẹp rực rỡ lên ngắm nghía. Sau khi lóc thịt phi lê xong, sáng hôm sau họ lại đổi gió bằng việc buông cần từ xuồng. Chiếc xuồng nhỏ bé một lần nữa đơn độc rong ruổi kéo cá giữa mặt đại dương bao la tĩnh lặng. Món cá hấp dẫn này chính là thành của ngọt ngào sau những giờ phút vật lộn trên biển. Không để lãng phí thời gian, chiếc cần câu lại cong vút mang lên một chú cá mũ đỏ. Dù vậy, gác quyết định thả tự do cho chú cá nhỏ để duy trì sự cân bằng sinh thái. Từ trên bông thuyền, Ferland hào hứng chỉ tay về phía dạn san hô đang mời gọi phía trước. Lặn xuống làn nước trong vắt, họ bắt đầu dò tìm những bí ẩn còn lẩn khuất dưới đáy sâu. Ngay bên dưới chiếc xuồng nhỏ lướt đi êm ả là dấu tích mờ ảo của một con tàu đắm. Hình dáng xưa cũ của nó giờ chỉ còn lại những thanh gỗ mục và lớp đá dằn vương vãi. Nhanh chóng chuẩn bị đổ lặn, gác sẵn sàng cho một cuộc truy tìm kho báu thực sự dưới biển. Lần mò qua từng phiến đá phủ đầy san hô, anh hy vọng tìm thấy manh mối từ xưa. Một đoạn kim loại rỉ sét vô tình lọt vào tầm mắt nhờ tín hiệu từ chiếc máy dò. Bỏ lại chú cá trình đang nấp mình, họ tiếp tục lái xuồng rẽ sóng ra vùng nước sâu hơn. Từng đàn chim bay lượn báo hiệu một khu vực chìm đập đầy ắp cá tôm ngay bên dưới. Quả nhiên, ngay khi lặn xuống, gác đã bị bổ vây bởi vô số cá ngừ bơi lội tung tăng. Trở lại mặt nước, niềm vui nhân đôi khi họ tóm được một chú cá mú đốm xanh tuyệt đẹp. Chiếc cần câu dường như không hề nghỉ ngơi khi liên tục kéo lên những con mồi nặng ký. Ferland cũng tỏ ra không hề kém cạnh khi tự tay khuất phục một chú cá hồng đỏ rực rỡ. Những miếng phi lê tươi rói nhanh chóng được đem lên bếp chiên xèo xèo cùng khoai tây thái liệu. Bữa ăn nhẹ diễn ra ngay trên lưới thuyền kèm lời tán dương không ngớt về độ ngon của cá. Thay đổi lặn mới, Ferland lại rủ gác tiếp tục hành trình khám phá mép dạn san hô hùng vĩ. Khúc gỗ trôi dạt vô tình trở thành nơi trú ngụ lý tưởng cho chú cá chi bân tên khổng lồ.
Đàn cá tràm cầu vồng cũng tìm đến mạn gốc cây này để nấp bóng giữa đại dương tĩnh lặng. Một chú rùa biển xanh mướt thông thả bơi qua trước khi chiếc phơ lạc căm ghi lại bóng dáng cá đuối. Xung quanh cụm san hô rực rỡ là hàng ngàn con cá nhỏ túm tụm lại tìm kiếm thức ăn. Thấy nước sôi sùng sục, Gác vội vã vung cần câu vào giữa bầy cá đang điên cuồng săn mồi. Nào ngờ, một con cá mũ khổng lồ lù lù xuất hiện dưới đáy, trực chờ cướp lấy con mồi. Cuộc chiến giằng co qua lại đầy kịch tính khiến chiếc xuồng nhỏ liên tục chao đảo trên mặt nước. Dưới bóng râm của chiếc catamaran, Phơ lăn thư thả ngâm mình làm dịu đi cái nóng hỏa giữa trưa. Thấy vùng nước tĩnh lặng lạ thường, Gác liền nảy ra một ý tưởng giải trí vô cùng táo bạo. Buộc dây vào xuồng, Phơ lăn thỏa sức lướt sóng ngay trên mặt biển phẳng lặng như chiếc gương khổng lồ. Xong xuôi, Gác liền lặn xuống lùng sục dạn san hô và dễ dàng ghim trúng một chú cá khế. Kỹ năng thiện xạ của anh tiếp tục được chứng minh khi ghim trúng thêm một con cá mũ sậm màu. Chiến lợi phẩm mũ hoa to lớn nhanh chóng được đưa lên khoe trước ống kính với vẻ đầy tự hào. Những chiến lợi phẩm liên tiếp lọt lưới chứng tỏ khu vực này thực sự là một thiên đường dồi dào. Ngay cả cá mũ sao xanh lấp lánh cũng không thể thoát khỏi kỹ năng săn bắt điêu luyện của họ. Trong lúc buông cần thư giãn, một chú cá mập nhỏ tò mò đã vô tình đớp phải mồi già. Ngay lúc đó, một chú cá mập báo lốm đốm hoa mai bất ngờ bơi lững lờ sượt qua mạn xuồng. Sinh vật hiền lành này hiếm khi xuất hiện nên cả hai không giấu nổi sự thích thú khi đuổi theo. Xa xa, đàn cá heo lướt đi mềm mại, điêu luyện xé toạc mặt nước đuổi theo một chú cá thu. Thấy cá ăn mồi nổi bọt trắng xóa, Gác phấn khích ném mồi giả vào đúng tâm điểm của vòng xoáy. Lưỡi câu lập tức bị kéo căng bởi sức mạnh đáng gờm của một sinh vật đang quẫy đạp điên cuồng. Dưới làn nước sâu, hàng ngàn chú cá khế lấp lánh tạo thành một vòng lốc xoáy bao trùm lấy Phơ lăn. Trở lên xuồng nghỉ ngơi, họ lại bật cười sảng khoái khi đùa giỡn cùng chiếc khăn bịt mặt sặc sỡ. Sự sảng khoái giúp cả hai lấy lại sức lực, hào hứng xử lý con cá khổng lồ cho bữa tối. Chiến lợi phẩm khổng lồ được lóc lấy phần thịt phi lê trắng ngần đầy hấp dẫn. Hoàng hôn buông xuống phủ ánh vàng rực rỡ lên chiếc catamaran đang lênh đênh giữa biển khơi yên ả. Bình minh vẫy gọi, một chú rùa biển bơi ngang qua như báo hiệu một ngày săn bắn đầy hứa hẹn. Ngắm nghĩa mục tiêu cẩn thận, khẩu súng xiên trong tay Gác vút đi, xiên trúng một con cá hồng biển. Trở lại xuồng, chiếc cần máy của anh lại oằn mình chống đỡ một sức kéo vô cùng dữ dội. Phải chật vật hồi lâu, anh mới lôi được chú cá vược đỏ rực rỡ ra khỏi đám san hô. Chú cá hồng biển vàng rực bơi lượn lờ như đang trêu người sát thủ điều luyện dưới nước. Lập tức nhắm đến nó, Gác nép mình vào khối san hô và tung ra một cú xiên chuẩn xác. Chuyển qua buông cần thả mồi, lần này anh đụng trúng đối thủ có sức kéo kinh hoàng hơn hẳn. Đó là cá bàng chài háp hết khổng lồ, mang trên mình những hoa văn uốn lượn vô cùng tuyệt đẹp. Thả nó đi, Gác lặn xuống đáy san hô sâu thẳm để tìm kiếm những con mồi vừa vặn hơn. Dò theo kẽ nứt hẹp, anh siết cò ghim chặt chú cá hồng biển đang lẩn trốn trong bóng tối. Bụi tung mù mịt khi anh lôi chiến lợi phẩm ra khỏi cái ngách chật hẹp dưới đáy biển sâu. Mẻ cá tươi rói này hứa hẹn mang đến một bữa tối chiên giòn ngon khó cưỡng cho cặp đôi. Từng miếng phi lê tẩm bột được chiên ngập dầu trên bếp nóng xèo xèo, tỏa mùi thơm nức mũi. No bụng xong xuôi, họ lại dong xuồng ra mép dạn buông cần đốt dưới ánh chạng vạng cuối ngày. Tới lượt Phơ Lan cầm cần gồng hết sức mình để kéo lại con thủy quái đang vùng vẫy phía dưới. Nhờ liên tục ngả người ra sau trụ vững, sức kéo từ phía con cá cũng đang dần đuối đi. Cố gắng của Phơ Lan cuối cùng cũng kéo được chú cá khế khổng lồ trồi lên mạn xuồng. Tiếc thay thân cá trơn tuột liền vuột tay cô, vội lặn một mạch xuống đáy san hô trốn thoát. Mặc chuyện sồng cá, họ lặn xuống dạn san hô bằng súng xiên chốt hạ buổi săn mồi cuối ngày. Mũi lao chuẩn xác ghim con cá khế vây vàng chốt hạ mẻ cá cuối cùng thật sự hoàn mỹ. Lên tàu, Gác bám thân tàu đứng kéo căng trục dây dòng dọc chuẩn bị nhổ neo rời dạn ngầm. Cánh buồm căng gió lướt đi êm ả, Gác thư thái cầm lái rẽ sóng tiến ra khơi xa. Trò chuyện vui vẻ trước camera, anh nói về kế hoạch dong buồm khám phá vùng dạn hoang sơ.